Listen the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thinh, vì thứ pháp vui cấp nhất thiết chúng sanh. Tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo Nam mô. Như há liêu sanh thoát từ bi Đạt Lạc, Phước chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye A La Hờ Đi Sam Miao San Phu Tô Xie. Nam mô Tát Tát Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. In 100,000 million aeons, it's difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang she she wei miao fa bai jie wan jie nan zhao yu wo jin jian wen de shou chu yan jie ru lai zhen xue yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Loveful people, and all good no advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Gần, Cơ Vị Chư Cha Rần, Cơ Vị Sang Chư Sư Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Tịnh Đức Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 17th of July 2016. We are in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on slide 251. 250, as Kim Ding says. Okay, better listen to her. Okay, 250 it is. 250. Talking about the patience paramita. Đang nói về cái Bồ Tát đạo, cái pháp người Bồ Tát tu ra sao. What do Bodhisattvas practice? So they practice these paramitas. Bồ Tát tu những cái pháp ba la mật. These paramitas include all these methods of practices in Buddhism. Ba la mật là bao gồm hết tất cả những cái pháp tu trong Phật giáo. Okay, and so you first start out with for those there's some newcomers, so I will spend a few minutes to clue them in. Thì mấy cái ba la mật là những cái pháp mà tất cả Bồ Tát đều phải tu hết. And mà không phải như vậy không, mà họ phải cần tu mới những cái pháp đó mới có thể thành Phật được. Not only must they cultivate these paramitas, these are the required dharmas that you must practice in order to become enlightened. Would you like to translate into Chinese at all? No need for translation. Any translation needed? Có ai cần no need? Okay, fine.
Okay. So you must this is these are the pathways to become Buddhas. Đây là những cái con đường mà quý vị cần đi để mà trở thành Phật. So you first start with practicing giving. Đầu tiên hết đó, quý vị phải tu bố thí. Okay. That is the fundamental part of Mahayana practice. Quý vị biết không? Cái bố thí là cái pháp chính của bên Đại thừa, Phật giáo Đại thừa. All right. And then you practice precepts. Xong quý vị bố thí rồi, quý vị phải tiếp tục tu với cái giữ giới. And number 3, then you learn after you are able to maintain precepts, then you practice patience. Và thứ ba là quý vị phải tu cái nhẫn. So this is what all Buddhas and Bodhisattvas need to do. Tất cả những vị Phật Bồ Tát đều phải tu như vậy hết. Okay. We are currently talking about the patience paramita. Đã nói xong cái nhẫn cái bố thí ba la mật và cái giới ba la mật rồi. Vì chúng ta đang bàn về cái nhẫn ba la mật. Okay. So the patience paramita as slide 250 says they have to learn to be patient with two kinds of phenomena in the world. Thì lúc mà quý vị tu cái nhẫn ba la mật thì có phải nhận với hai cái khía cạnh. Thứ nhất là chúng sanh, và thứ nhì là những cái không phải chúng sanh. So you need to learn to be patient with first beings and non-beings. All right, so they're gonna the next few slides. We're gonna explain what it means. Và mấy cái tập sau sẽ giảng từ từ cho quý vị thấy. Okay. Now, the Bodhisattva, reminds himself. Vị Bồ Tát khi nào cũng nhắc lại, I'm doing this for the sake of beings. Những cái công tác tôi đang làm ở đây á, là để cứu độ chúng sanh. Okay. So if I'm assailed or harmed by non-beings such as mountains, rocks, trees, clubs, wind, heat, cold, floods, or rain, I will simply seek a way to control the situation and learn not to get angry. Thì khi mà bị tấn công như vậy, bị đá, bị đánh, bị quăng đá, bị những cái đồ vật đó, nó hãm hại mình, thì mình tập là không được nổi giận. Very important not to get angry. Okay. And when they hit evil upon me, I need to learn to endure. Và khi người ta đánh đập mình như vậy, người ta mắng nhiếc mình như vậy, mình phải tập là nhẫn chịu cái đó. That's what a Bodhisattva does. Người Bồ Tát làm như vậy. Okay. Contrary to ordinary people, cái người đời they would get upset. Người đời thì tự cho phép mình nổi giận. Người đời thì nghĩ là cái chuyện nó bất công. People of the world thinks unfair. If it's not justifiable, they feel they're entitled to get angry. Cái người đời là nếu mà thấy mà không công bằng, không có lý thì có quyền nổi giận. Whereas the Bodhisattva says, okay, whereas the Bodhisattva says, I have to learn to endure all these insults, all these injustices that are heaped upon me. Ngược lại Bồ Tát phải nói là tôi phải nhận những cái này, những cái mắng nhiếc này, nhận những cái bất công này mà người ta đang đổ trên đầu của tôi. Okay, and that's the mindset. The difference in the mindset between the Bodhisattvas and ordinary people.
Đó là cái tâm, cái sự khác biệt giữa cái tâm của người Bồ Tát với tâm của phàm phu. Any questions? All right. Let's go to 251. 251. Tấm 251. Furthermore, what is his rationale for learning to be patient with beings? Cái lý do mà tại sao phải tập nhẫn non-beings với những cái chúng sanh và là không chúng sanh. It basically says people are empty by nature. Cái Đại Khái Bồ Tát nói rằng cái chúng sanh thật sự chỉ là không. There's no such a thing called a person. Thực ra không có gì gọi là một người hết cả. All the person is some causes and conditions that come together. Thì con người đó, cái chúng sanh chỉ là cái nhân duyên nó tụ hợp lại với nhau mà thành con người thôi. And when these causes and conditions cease, come to an end, the beings will also come to an end. Và khi cái nhân duyên nó hết rồi đấy, con người nó cũng biến mất. In other words, basically, a being is empty by nature. That's what the Buddhists describe it. Thành ra bên Phật giáo mới nói đó, con người là không. Any questions about that? Isn't it cool to find out you're basically empty and you really don't exist? Quý vị thấy tuyệt vời không? Phật giáo có Phật mới là nhìn cái gì mà nói là cái gì là không, cái gì thực ra không có thiệt. And that's what makes it so difficult after his disciples. It makes it difficult for a monk to explain to you that the Buddha can talk to you that way, but I find it very hard to talk to you like that. Quý vị thấy Phật nói vậy đó, là đệ tử thì dễ dàng, còn thầy nhìn cái vị mà nói mà cái mà cười, mỉm cười không được luôn nữa. So basically, if the beings are really non-existent, thì nếu như ngay cái chúng sanh đó cũng là không rồi thì có gì đâu mà giận cái không làm cái gì. Why would you be angry, upset at something that's empty? Any problems? Có ai có vấn đề gì không? If you can get this, you know, you don't need to listen to the rest of the lecture. Cái gì hiểu được cái này, cái gì không cần nghe giảng kinh còn lại làm gì. Okay, because this is what the Buddhism is about. Thì ra Phật giáo chỉ chừng này thôi. If you, yes sir. He says, in that case, I can't do it. And that's what we call job security. Bởi chúng tôi ngoài mới có việc để chúng tôi làm việc. How can you possibly? What is this? We tell you from the books. Everyone talks about it. Sách vở nói như vậy, kinh điển nói như vậy, mấy thầy mấy cô giảng như vậy. We basically empty. Chúng ta là không. Okay, there's no need to get angry at at emptiness. Thì giận cái không làm cái gì? And then someone says, I can't do that. I like to get upset. Làm sao mình cái đó làm không được tại vì con thích giận. Yes. And in the books, actually, in the sutras, the Buddha like to describe us as some marionettes, some robots that has mechanical movements. Đức Phật trong kinh điển nói rằng con người không khác gì là mấy cái người máy ở đây mình giật dây thôi. We are not real. We are simply being pulled
by other things. It really we are not in control ourselves. Và tôi cười lắm, cái mà khó chấp nhận nhất là nói chúng ta chỉ là người máy thôi, mà chỉ bị cái dây nó kéo giật làm điều khiển mình thôi, chứ mình hoàn toàn không có tự chủ. Jin Chang is still asleep. Cô Tân Hương vẫn ngủ như thường. So, ngon quá. Yeah. Ok. Chào cô Tân Hương. Mới nhắc cái là tỉnh ngay lần thứ. She said, "Well, I'm asleep. I still can hear your criticism." Ngủ nên cho quê là biết ngay lập tức. So I don't know. You have to help me out. Maybe you can convince me that you're real, and if you can, then I will will change my lectures from now on. Anh thấy nhiều khi mình nên bàn một tí đi, là cái gì mà thuyết phục được thầy được, cái gì không phải là người máy, thì thầy trong tương lai sẽ đổi lại những cái bài giảng của thầy. Okay. So basically, Ru Trang says here he can't see that. He can't see himself as empty. And đại khái bác Nhập Trưởng nói rằng là con không phải là người không, con không phải người nộm, con không phải là người máy. Xin lỗi thầy đó. So Sarah, what do you have to say to him? I think until we gain the wisdom that we're not really here, we'll be all in this world and confused. She says she's confused like hell as well. Mr. Beaumont, I think he has some kind of story to tell us today. Yes? Tex? He's not touching this. He says, you dig your hole for yourself. I ain't touching this. We have to face this emptiness one of these days, okay? I have to face it. I've been teaching 10 years. I avoided it. 10 năm rồi thầy giảng, thầy né cái chừng không này. Giờ tới lúc mà Bồ Tát nói mình phải nói, now I got to the point where the Bodhisattva, and they explain patience. He said, the real reason why you want to be patient is because you get angry at emptiness. That's what the real reason is. It's nonsense. And tới lúc này, lúc mà mình phải nhìn phải nhìn cái sự thật là Bồ Tát dạy rằng, Bồ Tát dạy rằng là cái gì không thể nào dần được. Tại cái gì dần là cái gì chỉ dần cái hư không, chứ không phải cái gì dần ai hết. Yes, sir. You don't have a comment about this. Okay. Help! Anyone has any ideas? Guy có ý kiến gì không? Master Xianjie, what did you learn in Taiwan that would help clarify this emptiness concept? Thầy hiền giới là qua Đài Loan học giới mà không biết là học được gì về cái không này. He asked him a question I need to learn about it in Taiwan. Hỏi ông bất cứ gì, 2 tuần này ông nói cái đó qua Đài Loan chưa học này. You pull me back too early. Nó thầy kéo con về sớm. Precisely because you have learned nothing yet. Phải kéo về tại học, không học gì hết. I mean, this is the main thing about Buddhism. Buddhism is about the Dharma door emptiness. Cái Phật giáo mà là cái cửa không. Mà cái gì mà không chịu nhìn cái không này, không dám nhìn với cái không là cái gì kể như phí thời giờ của mình. If you don't dare look at this emptiness, then you're wasting your time learning Buddhism. Yes, sir. Well, everything that conventionally or provisionally exists because of causes and conditions. It has no existence from its own side. So, therefore, it's not really real because it's not going to be there very long. But it's not real? Why do you say it's not real? It's still there. It's not permanent. It doesn't have any existence of its own. It's only caused by causes and conditions. So, for example, you drive on the freeway and someone, cuts you off right in front. It doesn't make sense to get angry at this person. You don't get angry? Happened to me yesterday. I usually don't get angry, actually. You don't get angry? Not at that.
Khi vị lái xe mà trên đường người ta cắt cái đường, cắt ngang cái đường gì, cái vị có giận hay không? Let's have a show of hands. When you cut off on when you're driving, you get upset or not? Khi mà ta cắt ngang, lái ngang xương, cái vị có giận hay không? Raise your hand, those who are angry. 2, not 3, 4 of us, 5 of us. Okay? How can you say it's not real, it's temporary? Sao mà nói là tạm thời, nói là không được? Explain that to me. That's why Ruchang has a problem. He says, my boss is real to me. I look at her face, I want to punch her. Cái ông này ông nói vậy, cái cô boss tôi về ghét dễ sợ, nhìn cái mặt nó muốn dồn nó một cái. Hả? Anything that's not going to last very long, it's not really real. It's there for a while and then it's gone. And therefore it's considered to be empty. Yeah, but still, someone cut you off. Someone just slapped you in the face. How can you say? Yourself not to get upset about those kind of things. Slap in the face is no different from being cut off in the car. Chứ thầy hỏi cái vị, nếu thiệt sự ta không, lúc ta tới đánh cái gì, có đau là không? If they're empty, really, when they hit you, does it hurt or not? It hurts, right? He may be empty, but it hurts like hell. Thiệt nó không thiệt sao nó tác đau dữ vậy? Why does it hurt so much when he's empty? That's what he has struggled with, phải đúng không? See, he's very polite. I'm only interpreting. We have the same problems. Ông nên với thầy có cái nghi vấn giống tương tự như nhau. It hurts. How can you say it's empty? Here. Yeah? Huh? Yes, Sarah. I think I heard that explanation that it's like a dream. Let's say in the dream somebody slapped on your face. But when you wake up, really you have nobody to really be upset about. She says it's a dream. Like in a dream, someone slaps you in the face. When you wake up, it doesn't really hurt. After you wake up, you see, the key, she says, is only a dream. It's only when you wake up, it doesn't hurt at all. Life is like that. When it's over, you don't think about it. Khi cô nói là cuộc đời giống giấc mơ vậy, mình giúp người ta tát mình trong giấc mơ thì nó đau trong giấc mơ thôi. Khi lúc khi bị tỉnh lại nó không còn đau nữa. Okay, so that's empty. What about this concept of this mechanical man that they pull the strings and make you run? Cái quan niệm của nó là cái người máy mà người ta giật dây mình kéo mình đi mình cười quậy tay chân. How about that? Isn't it insulting? Tôi nghĩ lại chứ coi. Mình chỉ là người máy. Are we just mechanical dolls, mechanical things that people pull strings? Mình chỉ là người máy, người ta giật dây mình thôi. Really? You really think so? Yeah. You intelligent people? Vì quý vị là người có học thức, yes? Hả? Quý vị là người thông minh, yes? Sure. Look at Chin Chang and tell her that you only mechanical person. Nói cô Tân Hương, nhìn mặt cô Tân Hương là cô thiệt sự chỉ là người máy thôi. Sao có chuyện này được? Nếu người máy sao có thể có xây 3 cái nhà Việt Nam được? If you're really mechanical person, how can you build 3-story houses in Vietnam? No, it's a lot of debt from a master. But still, how can you call a person a mechanical thing? Is it insulting to you? Nói mình chỉ là người máy thôi. That's what the Buddha says. Đức Phật dạy như vậy đó. It's not me, okay? Don't get offended. Đức Phật dạy như vậy. The Buddha says, we are but mechanicals. And we are just pulling strings. That's it. Mình chỉ bị giật dây thôi. Jin Chang says, I work hard my entire life and what do I have? Just lots of money. That's all I have. Cô Thư Hương nói cày cả đời không có gì mà gọi là giết, chỉ có tiền thôi, không có gì mà quan trọng hết. He says not as much money I like. Không có đủ tiền nữa. Yes. So what is pulling those strings? What is pulling those strings? Good question. Ai là giật dây? Cái gì giật dây mình?
has gotten bad. Yeah. And that's like, people affect you, and if you can control yourself, you don't get affected at all. But if you react angrily, it seems like people pull the string on you. Absolutely. Okay, I agree with that. Here's my problem. When someone slaps me, it hurts. How do you not get angry? Người ta tát mình một cái đánh mình đau, sao mà nói mình là người nộm được? Huh? When was the last time someone was slapped? Just a few seconds ago. And something empty slapped me. Mới một vài giây rồi có một cái gì không nó đánh thầy. You see, this is empty. It still hurts. How do you explain that? Huh? The feeling of pain is real. Cái đau, you experience pain, right? Cái đau is real, right? How can you say it's empty? Sao nó là không được? Yes, sir. We still regard it as real when we still experience it that way. It's real to us. It's real to us. Nó thật đối với chúng ta. But it's not real? What kind of nonsense is this? Then how can you convince me that it's real to me only and therefore I'm empty? Like the Bodhisattvas, if they can see that it's not real, they don't have to experience the pain. We're not able to see that, so it's How can you speak about bodhisattvas? Are you a bodhisattva? Okay, don't talk like that then. Ông nói người Bồ Tát biết là không thành đánh không có đau. Thầy hỏi ông có Bồ Tát không? Phải ông dám nói những chuyện như vậy. You have to be careful. You talk to Westerners, they're going to ask you, are you a bodhisattva? How do you know? Cái người Tây phương, cái gì nó Pháp như vậy, họ cười ngất, cứ nói cái gì cứ nói nó vu vơ. Có bằng cớ nào? Có cái việc phải Bồ Tát mà dám nói Bồ Tát không có đau. My gut feeling is bodhisattva hurt like hell as well. Thầy nghĩ là Bồ Tát cũng đau dễ sợ lắm. You agree? Oh, let's have a survey just for the heck of it. Who believes a bodhisattva hurt as well? Ai tin Bồ Tát sẽ đau? Giơ tay thầy coi. Just 4, 5, 6, 7 of us. The rest of you, còn cái vị còn lại sao? Nghĩ Bồ Tát không có đau hả? So the bodhisattva is some kind of monster. Bồ Tát giống như là người nộm hả? Now the bodhisattva is that mechanical person you pull strings to. Sao không đau được? When you have this body, how can you not hurt? Cái thân này sao cứ đánh cái gì sao nó không đau được? Explain that to me, please. Yes, sir. I'm talking not attached. I'm talking about pain. When someone hits you like this, okay, it hurts. That's my claim. Bị đánh phải đau, sao nó không đau được? Yes, sir. He said the pain goes away, but the mental pain never goes away. Cái người này con nhận khổ chứ sao? This guy's in big trouble. I don't know how to help him. Những người như vậy không thể nào giúp được hết đó. So who's pulling your strings? Ai là người giật dây cái gì? Huh? Who's pulling your strings? Helen? Cô Helen hả? Helen is, I can pull my children's strings. Giật dây mấy đứa con thì được. But you know, that's what parents do, by the way, Tony. When you're kids, you're supposed to pull the strings. Okay? You find out. Ai giật dây mình? Who's pulling your strings? Who's pulling our strings? Ai người đang giật dây mình? The Buddha says so. Đức Phật nói mình chỉ là người nộm thôi. Mình chỉ là người máy thôi. We but mechanical beings. Ai giật dây? She says your family pulls your strings. No one else. She knows by experience. Kinh nghiệm cô Thân Hương nói rằng gia
Gia đình mình giật dây mình, không ai giật dây mình được hết. No one can pull our strings. No one is. Trong sếp mình sao? You go to work. Doesn't your boss pull your strings? Tới sở làm việc, sếp mình giật dây mình. Yes, Alan? Push your button. No, it's the same thing. You know, it's a metaphor for pulling strings. Okay. Yes, so he says, he confirms that your boss pulls your string. Sếp mình nữa. She said you have to deal with it. Còn cái mình mượn nhà băng giật dây mình là không? She says, especially bankers, when you borrow money from the bank, they pull your strings too. So you see, so who's pulling our strings? Our family, our boss, our banker, our girlfriend, our wife. Seems like everyone. Ai cũng giật dây mình hết. Yes. That's what you saying. Cái gì đang nói như vậy. Everyone's pulling Susan's strings. Cái dây cô Susan, ai cũng giật cũng được hết. So who's pulling our strings? Why would you want to pull someone's strings? Giật dây người ta làm cái gì? Entertainment. Entertainment, yeah. Support to death. Chán đời quá. We are pulled by, ai đang đẩy chúng ta đi. What is the Buddhist term that describes that process? Cái danh từ Phật giáo là nói ngay đừng giật dây cái mình là cái gì? Ai nhớ danh từ đó gì không? Anyone remembers what that is? What? Ego. The pancakes. Bạn ngã. Yes. Yes. Ego. What else? You Buddhist? Cái cô này có Phật tử không? I never see her at the temple and yet she says nghiệp lực. Gọi là cái nghiệp lực. Karmic force. Cái nghiệp lực nó kéo mình, nó đẩy mình. We really not in control our lives as much as you think. Cái đừng có tưởng mình có tự chủ đâu. Mình bị cái nghiệp lực nó kéo mình đi. We pull by our the karmic forces. Okay? So we behave in certain way because of karmic forces. Nói cách khác, những cái hành động chúng ta đó mà ta có đó là vì cái nghiệp lực mà ra. Questions, comments. Karmic forces.业力. Có gì mà học trò thầy đang nghỉ. My translator is resting. Cái đó là nghiệp lực. That's called also karmic forces. Nó đó thiệt sự là nghiệp lực đó. Không phải nợ, cái nợ. Cô đó không có nợ, thầy mới là nợ. She says that karmic debt is no. It's not her karmic debt, it's my karmic debt. So I can speak to her and waste my time and yet say, okay. Yeah. Yeah. Cái sự thật á là cái không ý nghĩa không nhiều. This is what's meaning behind the concept of emptiness. Okay. We here because we are controlled by karmic forces. Ngày hôm nay chúng ta có mặt ở đây là tại vì cái nghiệp lực nó kéo tới đây. Okay? And so we do not have as much control as we think. Thế đừng có tưởng mình có tự chủ đâu. Thì cái nghiệp nó lôi cuốn mình, nó kéo mình đi. Mình chịu thôi, mình phải chạy theo thôi. And they pull us, so you have to run along, that's it. Nhưng mà tới chùa là có nghiệp lực kéo mình, cũng là Bồ Tát Phật kéo mình, chứ không phải kéo mình.
So he said, what about going to the temple? Who's fooling us? She claims it's the Buddhas and Bodhisattvas. I'm not sure. I cannot speak for Buddhists and Bodhisattvas. Thầy không thể nào nói thay thế của Phật Bồ Tát mà nói được. Unlike my disciples, they're very liberal. Học trò thầy nó nói tỉnh bơ, nó Phật như vậy, Bồ Tát như vậy, thầy thì không dám nói những cái chuyện như vậy. So why do you go to the temple? You have to ask Susan. Tại sao quý vị tới chùa? Hỏi cô Susan. Why you go to the temple, huh, Susan? Huh? She needs a break from her grandchildren. Cô cần tránh mấy thằng cháu. Yes. That's what she said too. But I cannot answer that question. Cứ nói Phật Bồ Tát, hỏi thầy đâu có Phật Bồ Tát ai mà dám nói tầm bậy, đọa địa ngục phiền lắm. If I say the wrong things, I go down to the hells. It's not worth it. So why do you go to the temple? He says your sincerity, cái thành tâm của mình. No, depends how you look at it. Tùy quý vị cách nhìn quý vị. Okay? If you hate going to the temple, then it's punishment. Nếu quý vị mà ghét tới chùa thì cái đó gọi là bị trừng phạt. And if you like going to the temple, that's called blessing. Mà nếu quý vị mà tới chùa mà thích, có nghĩa là cái phước của quý vị. So they both are karmic forces. Cả hai đều là nghiệp lực hết. Think about it. And ghét. Ask the boy. He doesn't like to come here, but his mom said, I want you to go to the Buddha hall after lunch and cross your legs. Như thằng nhỏ đó đâu muốn tới đây, mà mẹ nó bắt nó sau khi ăn trưa no nê rồi bắt vào Phật điện ngồi xếp bằng. Yes, is that right, boy? See? Rõ ràng đó. He's the only boy who would show up on Sunday afternoon. Đứa bé duy nhất mà nó tới nó nghe giảng pháp buổi chiều chủ nhật. Mình đó mình nhớ, ủa mày làm gì ở đây? What are you doing here? Now I realize it's punishment. Bây giờ mới hiểu là mẹ nó trừng phạt. Yes? Okay. So that's called punishment. Okay. Look at his face. He still hurts, right? Thấy bị đầy đọa khổ sở. He's not even smiling. Okay. Now, if you get a lot out of going to the temple, that's called blessing. Mà nếu quý vị mà thiệt sự mà tới để có lợi ích cho quý vị, là quý vị đang được cái phước quý vị nó kéo tới. Okay? Because you come to the temple, you listen, you sit there and you listen, you're generating a lot of blessings. Quý vị tới chùa mà nghe giảng kinh như vậy, quý vị tạo rất là nhiều phước. Không thể tưởng tượng phước bao nhiêu được. You cannot imagine how many blessings you're generating. You know why? Tại sao? Tại vì there aren't that many temples who lecture sutras. Thứ nhất là ít chùa giảng về kinh. Very few temples lecture sutras. Rất ít chùa giảng kinh. True or not? Đúng là không? Most temples, they come, they eat, and then you pay for lunch, and then you have some entertainment, but you don't listen to the sutra lecture. Cái việc tới chùa bây giờ, như mấy chùa Việt Nam á, là nghe thầy nghe nói bây giờ hỏi tới chùa bữa nay, bạch thầy bữa nay có ca sĩ nào tới là không? Mới tới chùa. They're looking for entertainment. Okay, they're not looking for sutra lectures. But you know that monks and nuns, one of the most important jobs of monks and nuns is to explain sutras. Quý vị biết mấy thầy mấy cô công việc rất quan trọng của họ là giảng kinh thôi. Không ai giảng, no one explains that anymore. Okay, very rare to find people who can explain sutra. Rất ít người mà có thể giảng kinh được. Thành ra không ai giảng. That's why the monks and nuns, they don't lecture on sutras anymore. First of all, you lecture sutras, no one comes and listen. Thứ nhất là không ai muốn nghe tới giảng kinh. And then
And then the few who want to listen, they get bored anyway. Người ta tới thì ta thấy mình giảng dở quá nên sao ta không tới nữa. And the following week they drop out. Okay, so you generating a lot of blessings because Buddhism cannot exist unless you understand sutras. Cái Phật giáo này nó còn tồn tại tại vì cái vị hiểu được cái kinh. If no one cares to understand sutras anymore, Buddhism is no need for to have Buddhism anymore. Nếu như không ai muốn nghe, không hiểu kinh nữa thì không còn cần cái Phật giáo. So sutras are the backbone of Buddhism. Thành ra những cái kinh là cái rường cột, là cái rất cần thiết cho Phật giáo. Mà nếu như quý vị chỉ không hiểu kinh nữa thì không muốn hiểu kinh nữa thì cái Phật giáo không còn tồn tại đâu. You know, it turns out that sutras are on the way to disappearing. Quý vị biết là mấy kinh càng ngày nó càng mất. Sutras are disappearing, càng ngày kinh càng biến mất. To the point where eventually you only have one sutra left. Cuối cùng lúc đầu hết là có kinh Thủ Lăng Nghiêm là nó biến mất đầu tiên hết. First of all, my master says the Shranga Sutra is the first one to disappear. Cái kinh Thủ Lăng Nghiêm là kinh đầu tiên nó biến mất. Why is that? Tại sao như vậy? Tại vì những cái người mà chuyên viên đó, ta nói rằng kinh là kinh giả, thành ra không ai tin nữa. Because the professionals, the experts, they convince all of us that the Shrangama Sutra is fake. That's why no one believes in it anymore. Therefore, it disappears. Tại vì biết bao nhiêu trong tương lai sẽ có rất nhiều người mà chuyên viên đó, ta nói rằng cái kinh Thủ Lăng Nghiêm là kinh giả, thành không ai nghiên cứu nữa, thành tự động nó mất. So no one studies Shrangama Sutra anymore. That's why it would be the first one to disappear. And once it disappears, một khi mà kinh Thủ Lăng Nghiêm nó biến mất rồi đó, you know what's gonna happen? Chuyện gì xảy ra, quý vị biết không? Chiến tranh sẽ tai nạn xảy ra. I mean, accident will appear. Okay. Có đâu. Cái kinh Thủ Lăng Nghiêm mà nó dạy cho mọi người cái chú Lăng Nghiêm. What happened is the Shranga Sutra is so important because it teaches us about the Shrangama mantra. Cái mục đích mà Đức Phật giảng kinh Thủ Lăng Nghiêm để dạy cho chúng ta cái chú Lăng Nghiêm. Okay? So that we learn about the Shrangama mantra. And then as long as one person, a single person can memorize the Shrangama mantra, okay, then Buddhism will survive. Còn một người mà học thuộc được cái chú Lăng Nghiêm đó thì Phật giáo vẫn còn như thường. Tại sao như vậy? Tại cái người đó, vì một người đó mà cái tụi ma quỷ nó không dám hiện ra trên cái thế gian này. Because of that one person who can recite the Shrangama mantra, the demons cannot misbehave. Because that mantra is designed to control the demons. Tại cái chú Lăng Nghiêm là cái chú duy nhất trên thế gian này mà trị được mấy con ma. Không có cái chú đó con ma nó lồng. Without that mantra, the demons will go berserk. There's no way to control them. Không cách nào mà trị nó nổi hết. No one can control them. Không đứa nào trị nổi hết. And that's why the Shrangama Sutra was transmitted so that we can teach the future generations about the Shrangama mantra. Thành bởi cái chú Lăng Nghiêm nó phải cần được dạy qua cái kinh đó để mà trì cái tụi ma. And as long in the future, so the first thing's going to happen is that many of the demons, retinues, trong tương lai những cái tụi mà quyến thuộc tụi ma đó,
nó vào trường đại học, nó vào chùa. They will go to the universities, they will go to the temples, and they will put on clothes as a monk and a nun, mặc áo cà sa, and they say that this is not real. Cái này đó không phải là cái chú này là chú giả. So they don't recite the Suranga mantra anymore. Và họ không tụng chú Lăng Nghiêm nữa. Ngay trong chùa không tụng chú Lăng Nghiêm nữa. It happened already. Hiện giờ đang xảy ra rồi. I can think of a very big temple here in LA that does not recite the Suranga mantra. Ở dưới Nam Cali này có một cái chùa rất là lớn mà không có tụng chú Lăng Nghiêm nữa. Cái người xuất gia phải tụng chú Lăng Nghiêm. Left-form people are supposed to recite the Suranga mantra. That's a requirement. Bắt buộc. Mà có cái chùa đó nó không tụng chú Lăng Nghiêm. Đã bắt đầu rồi. It started already. Okay? So that's why when you listen to sutras, you're generating a lot of blessings. Rằng quý vị khi mà nghe giảng kinh như vậy, quý vị tạo vô lượng vô biên phước. Because it's not only for yourself, không phải riêng cho quý vị không, but you are actually helping maintain Buddhism. Rằng quý vị nghe giảng kinh như vậy đang duy trì cái Phật pháp, đang duy trì cái thế giới này, and you maintaining the world, đang duy trì cái thế giới này. That's why you have a lot of blessing, bởi vì quý vị rất nhiều phước. Okay? Yes. 有一些那个经文里面说，如果我们呢在念楞严咒的时候，那天上的天人他们经过的时候啊，他们听到，他就停住在那边，还有呢在那边那手那合掌拜好了，等我们读完他才走。是不是这样的？我没听过，可是我听过，是每次你念楞严咒，有的很多神在包围你，照顾你。Cô này câu hỏi, she says that she heard that I didn't read that part, that where when you recite the mantra, the gods who are in a neighborhood will hear about it, and we stop everything to listen, with respect. Okay, I didn't hear that. I just heard that every time you recite the Suranga mantra, there are some Vajra spirits who will come and surround you and protect you. Thì nghe cái phần nói là con này có nói là mấy cái thiên nhân người ta bay ngang phải ngừng lại, ta chắp tay phải cung kính ta nghe khi mà quý vị tụng cái chú Lăng Nghiêm. Thầy không biết chuyện đó, thầy chỉ biết là mỗi lần quý vị tụng chú Lăng Nghiêm thì có những cái kim cang, cái thần kim cang đó, cầm cái chùy đứng đó nó bảo vệ quý vị. Okay. The Vajra spirits are the most powerful spirits. They're invincible. Quý vị biết cái thần kim cang nó vô địch, không ai đánh họ lại được đấy. That's why the ghosts and the demons are afraid of the Vajra spirits. Là cái thần kim cang nó trị được ma quỷ thôi. Okay? So every time you recite the Suranga mantra, you are surrounded by the Vajra spirits who will protect you. Và mỗi lần mà quý vị mà tụng cái chú Lăng Nghiêm như vậy đó, là có thần kim cang nó bảo vệ quý vị, nó bảo vệ quý vị. Đúng rồi thầy, nếu như mình không thuộc với thầy, cái mình tự mở trong phòng đọc cái chú Lăng Nghiêm được không thầy? Cũng được như được. He says if I don't memorize it, can I turn it on in my room and listen to it? Vẫn nghe được như được. Nghe được không có sao. Cũng rất là tốt. Yeah. You don't need to memorize. You don't need to recite yourself. You can have a recorder. Okay. Đừng có tưởng dễ đâu. Nó cúp điện, nó không cho ấy đâu. Đừng có tưởng. No, it's not cheating. They will cut off your electricity, by the way. You better believe it. They messed up your machine. They messed up my personal computer. They shut down the internet.
They do all kinds of things to stop you. Don't be arrogant. Cái bị đừng có ý. Tụi nó dữ lắm. Nó mà cái vị mà chọc nó là nó tới nó cúp điện nè, nó phá cái máy cái vị nè, hoặc là thầy đã bị rồi, là cái PC cái máy này nó tiêu luôn, nó cháy luôn. Rồi xong rồi khi mua cái máy khác thì có cái internet, lúc mình cần xài nó cúp luôn internet, nó không cho cấp. Don't mess around with them. Tụi ma quỷ nó dữ lắm. Okay, and only Shranga mantra can keep them in check. Có cái chú Lăng Nghiêm mới trị tụi nó được thôi. Yes. I've had numerous occasions when I was driving that were like a dangerous situations, like a storm, and people are going nuts on the highway for some reason, they're all drunk or something. Yes. And I start reciting Surya Mantra. And it clears it up. Nothing ever happens. It clears it up. Maybe not, it doesn't clear it all up, but nothing ever happens to me. To you, that's right. You get protection. Ông này ông nói là khi mà nhiều khi đang lái xe trên đường mà đủ thứ chuyện lộn xộn, tai nạn này, gì đó, thời khí nó xấu, mà ông tùng cái chú Lăng Nghiêm một cái đó thì ông được bảo vệ, không chuyện xa cho ông được bình an. That's very true because you get protection from the Vajra spirits. Quý vị được cái thần kim cang nó bảo vệ quý vị. Okay? Yes, sir. You can recite that heart, you know. Ta chư tô na li pi sơ di vi la ma sơ la tô li. Quý vị tụng cái phần mà tối thứ bảy mình tụng nó thôi là đủ. When you're in hurry, you recite the heart. Okay, that we recite on Saturday night. Tối thứ bảy nào mình cũng tụng hết đó. That's the one you recite. Otherwise, you recite the whole thing is too long. Nhiều quá, lộn kịp không. Okay, or you recite one line. Siddhanta Tobo Dala. Okay. Hoặc là khi mà gấp quá tụng một hàng thôi. Okay. Cái hàng nào khi mình thắc mắc hỏi cô hiền nhẫn, cô biết hết. And if you don't know what it is, ask Master Xian Ren. She knows. I know how to open the book. Is in the book. Yes. Okay. Lúc mà kẹt quá đó, tụng cái chú Lăng Nghiêm. When you're in trouble, you know. Từng cái câu mà Siddhanta Tobo Dala. Yeah, whatever. I forgot. Thầy thì không tụng, thầy quên. I don't even recite those things. That's why I forget about them. Thầy, I relate to you a funny story. Thầy kể cái việc câu chuyện. Tại vì cái kim cang nó dễ sợ lắm. Because you know the reason the Vajra spirits are the only one who can control the demons. Cái tụi ma nó chỉ sợ, nó chỉ được kim cang thôi. Kim cang mới trị nó được thôi. So once I was stuck in traffic, thành lần thầy bị kẹt. Cách đây mười mấy năm trước, 15 years ago, over 15 years ago, I was stuck in traffic. Thầy đang kẹt xe vậy sao? And I was still a Shami. Hồi đó thầy còn Shaji ở Vàng Mường Thành. I was a Shami at the CTTV. And I was on my way back on the Greyhound. Đang đi được gửi đi xe Greyhound về lại Vàng Mường Thành. Going back to CTTV. And I have a connector. And đang bị kẹt xe trên freeway. Kẹt cứng. Everyone is in the freeway is like a huge parking lot. Xe của nó chật ních lại. Okay. Trên đường không chạy được nữa. No one could move. So I was very anxious because I had an appointment. I was at that time I had an appointment to go see the abbot of a different temple because I thought of leaving the DRB. Hồi đó thầy hẹn hòa thượng kia để mà một cái vị hòa thượng đó để mà thầy bỏ Vàng Mường Thành để đi. Okay, I went back there because I want to have an appointment to see this Hershang so that I can join his temple. Tính qua cái chùa khác, ông ở Vàng Mường Thành nữa.
So I have this appointment lined up already. Để có hẹn rồi. So I could not afford to be late. Thành không thể nào trễ được. Okay. So, but then there's a huge traffic jam on the freeway. Mà nó kẹt cứng. Cái freeway nó kẹt cứng. So I use your hand sanitizer, thành đem cái thủ nhãn ra xài ngay lập tức. And I recited his hand sanitizer. If you want to know which one, I have to tell you in private. Ai muốn biết thì phải nói riêng ra, không thể nói trong mạng được. And I recited, and all of a sudden, my line started moving. My line only, my lane only. Tại không cái đường với cái lane của thầy là chạy được thôi. Everyone else stopped, and mine only moved. So I recited. This is, you know, about 15 years ago, 20 years ago. 20 năm trước rồi. 20 năm trước. So I recited the hands and eyes, and it moved. I said, wow, this is great. As soon as I said that, stopped. Còn khi thầy nói, cái bàn tay nó có hiệu nghiệm quá ha, hiệu quá ha. But hồi đó cũng găng lắm. How dare you stop me? Hồi đó găng lắm. And when I was much younger, I was a lot more arrogant. I said, how dare you stop me? Get out of my way. And nó chạy. So the lane moved. And then I said, wow, this is so cool. But they're afraid of me. Nó sợ mình, nó nể mình quá. Nó cứng lại. And so I said, I started again. So I have to recite the whole time. I moved the whole time. Hồi đó công lực là vừa tụng nó thông, tụng tiếp nó thông tiếp, mà ngừng rồi nó kẹt lại. Nên là cả nửa tiếng đồng hồ là cứ tụng thôi. Nửa tiếng ngồi tụng quá rồi. So I didn't miss the connection. Nên không về kịp. You see? So, and that has to do with Vajra. The Vajra, one of those Vajra hands. Một trong mấy bàn tay kim cang. Sarah is interested. Yeah. Okay. It's I tell you, my experience looking back reaffirms me that Vajra is the only thing that can control the demon. Cái kim cang là cái duy nhất mà trị được cái tụi ma thôi. For some reason, only one lane moved. Tức cười nó kẹt cứng hết rồi. Mà bắt đầu tùng lại, nó càng nó chạy, tùng nó chạy, nó tùng nó chạy. Okay? Yeah. All right. So anyway, so Thanda. So what are so we are pulled by karmic forces. Nó trở về lại cái kinh. Là chúng ta nó bị cái nghiệp lực nó lôi kéo chúng ta. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So our lives, okay, is actually, if you have the Buddha wisdom, thì nếu thực sự quý vị mà có cái trí huệ của Đức Phật á, you see that we are pulled by these forces that are way beyond us. Thành quý vị có một cái sự trí huệ của Đức Phật, Phật nhãn, quý vị sẽ thấy rằng là cái chuyện chúng ta làm á, là do cái nghiệp lực nó kéo đi, nó đẩy đi, nó lôi kéo mình đi. So we don't have as much control as you think. Thành quý vị thiệt sự mà có trí huệ sẽ thấy rằng không có cái sự tự chủ như quý vị tưởng đâu. Okay? So someone beating you, someone slapping you, thành cái người ta đánh mình cũng là cái nghiệp lực. It's also part of the karmic forces. Okay? Meaning that there's nothing you can do against it, nor can the person who slapped you can do anything about it. Ngay người đánh mình nhiều khi bị nhiều nó kéo luôn nữa, người ta không có tự chủ luôn nữa. Thì giận làm gì? Why are you angry? What are you angry for? Khi người ta không có tự chủ, mình giận ta làm cái gì? You don't have any self-control. They have no self-control. What's the point getting angry? Huh? Joseph, why do you get angry? Did you raise your hand? Oh. Why do you get angry? Because ultimately, my boy,
It's the karmic forces that control you. Thầy giảng cho các cậu để biết đó, cái nghiệp lực nó kéo mình, nó điều khiển mình, chứ mình không phải có tự chủ đâu. You don't have any control at all. Not as much as you think. Yes, sir. It may be because you don't have any patience. Lack of patience. No, it's nothing like that. Okay. The things that happen to you are the results of the karmic forces. Những cái chuyện nó xảy ra cho chúng ta là do cái nghiệp lực. Well, you have to be patient with it. And that's right. That's right. Once you understand that, it's easier to learn to be patient. Một khi cái vị hiểu được như vậy đó, thì dễ mà có cái tập cái nhẫn hơn. Any questions? Okay, and you look at it all. You know, you're here by cause and condition. Things you do are controlled by karmic forces. Quý vị nhìn kỹ lại cho coi, chúng ta có mặt ở đây thì cái nhân duyên nó tới. You're here because of something your mom and dad did. Quý vị có mặt ở đây tại cha mẹ quý vị đã làm lỗi lầm trong quá khứ. They made a mistake in the past. Okay, that's what brought you here. Thành quý vị tới đây là tại vì cái lỗi lầm của cha mẹ quý vị. We're all mistakes. We all mistakes. Yes, tất cả chúng ta đều là sự sai, từ lỗi lầm của cha mẹ chúng ta. We all here because of our parents screwed up. Oh, the translator came back. Translate for her that we all here because of our parents made a big mistake. That's all. Okay, so we hear by mistake. Okay, and once you hear, okay, the fact we hear actually is by karmic forces as well. Thiệt ra cái lý do chúng ta tới đây cũng vì cái nghiệp lực nó kéo tới luôn nữa. You know, we hear because, for example, mình tới đây in order to collect on our mother. Mình tới đây mình đòi nợ mẹ mình. Right? Tại vì cái con cái là nó cha mẹ nợ từ đó. Typically in Buddhism, the children are there because they're there to collect on the parents. Con cái nó tới nó đòi nợ cha mẹ. Okay, so we are pulled by these forces that mature. Thành những cái lực này á, nó chín mùi, thành tự động nó kéo mình, nó khiến những cái chuyện nó xảy ra như vậy. Alright, so that's why everything is in a state of flux. Thành mỗi cái chuyện nó xảy ra nó đều nó đang vận chuyển, nó không tồn tại lâu được. Nothing lasts. Okay. I'm sorry? They don't believe it's a mistake? They don't quite get what was the mistake. Oh, the old women, mấy cái bà già này không hiểu tại sao nó ai lỗi. Whose mistake was that? Lan will explain to them later. Cô Lan sẽ dẫn nghĩa cho quý vị sau. Hỏi tại sao mà mình tới đây, tại vì cha mẹ làm lỗi mình mới tới đây được, mà họ không hiểu cái làm lỗi chỗ nào nữa. Mấy bà già không hiểu nữa. These old ladies don't understand what mistake did our parents make. Hào đô chế. Chế là什么意思？She asked, what about the fact that we keep on for so many kalpas, we keep on getting together with our parents?
It's because you haven't paid off yet. Là chưa trả nợ chưa xong. And there's something we call love, cái mình gọi là tình yêu, tình thương. Thành ra mình thương quá, mình đi tiếp tục tới đòi nợ tiếp. That's why, because of love, we keep on coming back and collect our debts. So the truth of the matter, cái sự thật là chúng ta đó, thiệt sự đó, tới đây á, cái chuyện nó xảy ra là do những cái nghiệp lực nó lôi kéo chúng ta đi. So number one, the main concept is that the karmic forces are pulling us along. Thằng cái nghiệp lực nó kéo ta đi cả cuộc đời luôn. Okay. Then we became Republican and we voted for Donald Trump. Chúng ta theo đảng Cộng hòa xong rồi bỏ phiếu cho cái ông Donald Trump. Who's gonna vote for Donald Trump, by the way? Ai sẽ bỏ phiếu ông Donald Trump để coi thử. Do you see his latest logo? Oh my God, this guy is something else. Trump and Pence. You got to see this. Your Facebook post message? No. I'm not political. I am staying out of this. Trump, Pence, logo. No internet connection. How come? My God, it's not meant to be. How come there's no internet connection? Huh? You see that what happens when you talk about Shrangama mantra? Anyway, cái gì thế? So I really don't know how to, nothing is working now. Nó rõ ràng mà nó phá. Somebody decided Vajra thing. Look at this. Nothing is working. There you go. Okay. So anyway, so what happened is that we are pulled by these karmic forces. Thành quý vị thấy chúng ta bị cái nghiệp lực nó kéo tới đây. Okay. And so our entire life is we are pulled by these karmic forces. Cuộc đời chúng ta bị nghiệp lực nó kéo đi. Okay. That's all there is to it. Cái sự nó dừng nó thôi. Okay. And when all these stop, and that's why we love, we hate, thành mình yêu, mình ghét, we get angry, we enjoy ourselves. Những cái chuyện nó xảy ra trong cuộc đời chúng ta do nghiệp lực nó kéo tới. Okay. That's why the Buddha says we are but mechanical beings. Đức Phật mới nói là chúng ta chỉ là cái người nồm thôi, người máy thôi. Because we are really not in control at all. Thực ra chúng ta rất thiếu tự chủ, không có tự chủ bao nhiêu hết. Okay. And we like this lifetime after lifetime. Cái đời để kiếp chúng ta chỉ như vậy thôi. Like we said earlier, it's but a dream. We during this dream here, we think it's true. Trong lúc những mơ, cái gì mình nghĩ là nó thật. But it's only real during the dream. And when you awaken, một khi cái vị thức tỉnh rồi, then you realize it's false. Cái vị mới thấy cái đó là nó giả. And that's what Buddhism calls empty. Thành bây giờ Đức Phật mới gọi cái đó là cái không. Cái không có nghĩa là nó không chấp, nó không đáng chấp vào. So emptiness means that main meaning is that you don't need to attach to something that's not real. Cái này không phải là thật. Okay? In contrast,
the one thing that's real that remain constant is your Buddha nature. Cái mà nó thật là cái Phật tính của quý vị. Alright, so the concept of emptiness, cái không này chỉ có nghĩa là quý vị không nên chấp vào nó, không đáng chấp. So this concept of emptiness only means that you should not be attached to it. If you really understand, okay, it has no nature, no self nature. Thực sự quý vị mà khi mà thức tỉnh rồi quý vị sẽ thấy nó không có cái thật tính, nó không có cái tự tính. That's the Buddhist jargon. Cái Phật giáo, cái danh từ Phật ngữ mình là vậy đó, là không có tự tính. It's no self nature. When you're tự sinh. Okay, meaning that it's not real. Không có tự tính của nghĩa là nó thực sự không, nó chỉ tạm bợ thôi. It's only temporary. Whatever you're looking at is really temporary. Bất cứ cái gì quý vị đang nhìn đó nó chỉ tạm bợ thôi. Okay, the person you're looking at right now is no longer the same as as a while ago. Cái người chúng ta đang nhìn bây giờ đó đã đổi rồi. You just don't see it. Quý vị không thấy được thôi. Cái người đó đã đổi rồi. You become older, quý vị già hơn một tí rồi. Sicker, bệnh hơn một tí rồi. Richer, giàu hơn một tí rồi. You see that? You just don't realize that's all. Quý vị không thấy được thôi. You know, she's become richer since after every single lecture. Sau một cái bài giảng nào, vô tư cũng giàu hơn một tí hết đó. She becomes richer, that's for sure. Agree? Cô đồng ý không? So we are changing constantly. Con người chúng ta thay đổi, nó luôn luôn thay đổi. Okay. And so what we attach to is actually an illusion. Thành cái mà chúng ta chấp thiệt sự nó chỉ là một cái ảo tưởng thôi. Because we are attaching something that's really not the same anymore. Chưa chấp vào một cái mà nó đã đổi rồi. Think about it. Từng giây từng phút là mình đang đổi. We are changing every single second. And yet we attach to that image of this person. Là mình chấp vào cái hình tướng của cái người này, cái hình ảnh của một cái người này mà nó đã đổi rồi. We attach to a person that has changed already. So the poetic concept behind it is called emptiness. And bởi vậy cái hiện tượng không chỉ là một cái gợi ý cho quý vị hiểu là cái đó nó thiệt sự là không có ở đó. Cái không là thiệt nó không có ở đó nữa. It's no longer there. Chứ không phải là không. Okay? Does it help? No. Mình chấp vào một cái mà nó không còn ở đó nữa. We are attaching something that's not there anymore. The person you love is not there anymore. She has become older and has more wrinkles already. Cái người mà quý vị thương yêu đó là đã già hơn một tí rồi. No, that doesn't help. Shucks, I still in love anyway. Mình vẫn thương như thường, right? And that's what it's called by delusion. Bởi vậy Đức Phật mới ngoài cái gì nhất định đó tôi vẫn thương người đó như thường, tôi vẫn thương con tôi như thường, mà con mình nó đã già hơn rồi, nó đã đổi rồi. Ok, mà nhất định thương nó như thường. Thì rõ ràng Đức Phật ngoài cái gì thiệt là mê muội. That's how the Buddha said you're so deluded. That's what it means by emptiness. Còn không là như vậy đó. Nó không còn ở đó nữa. It's no longer there. No? Yeah? Yeah. Okay.
we survived that one. Mình sống sót được cái quan niệm không này. Okay, so the simpler term is the emptiness. The way to explain it to me is that you're attaching something that's no longer there. Mình chấp vào một cái mà nó đã đổi rồi. Cái đó là vì mình còn mê muội, because we are confused. Okay, we are attaching this illusion to this dream. Chấp vào cái giấc mơ này, chấp vào cái ảo tưởng này. It's not meant for you to understand intellectually. Cái này không phải cái việc mà quý vị mà phải suy luận ra được. It's not meant for intellectual comprehension. Không thể nào mà suy luận ra, tính toán ra được. Okay? Because you try to rationalize it, you will not succeed. Khi mà suy luận không xong đâu. The simplest way is to realize, like Buddha says, we are but mechanical beings. We are living in a dream. Okay. Phật dạy rất giản dị. Phật nói là chúng ta chỉ là người máy thôi. Mấy tổ sư mới dạy cái gì giống như là truy sân mừng sự, something like that. Nói là lúc mà sanh đó, giống như bị say, chết như là trong ngủ mê vậy đó. Truy sân mừng sự. It means that when you born, you are drunk. And when you die, as if you're in a dream. Okay? And that's all you have to remember in order to drop it. Một khi quý vị nhớ những chuyện như vậy, quý vị xả nó. Instead of being attached, thay vì mình đòi hiểu, instead of trying to understand, just drop it. Quý tin, you should have faith. Quý vị phát cái lòng tin ra, xả thôi. All you have to do is put it down. Okay? Không cần hiểu. If you really have a blessing, you believe it. Quý vị có đủ phước, tự động sẽ tin. Mà you don't have enough blessing, you will have a hard time understanding. Quý vị mà không có đủ phước, nói vô ích, không tin được. Does it make sense? Okay, and once you have faith and you put it down, then you wake up. Lúc mà quý vị có lòng tin, quý vị chỉ cần bỏ nó xuống, quý vị bỗng nhiên thức tỉnh cái cơn mê. You awake from your dream. When you see that it's truly empty. Lúc đó quý vị thấy thực sự nó là không. And then it's called, cái đó gọi là gì? At that moment, what is that called? Cái đó gọi là cái gì? Lúc mà quý vị thấy nó chỉ là một cái giấc mơ thôi. When you're able to put it down, when you're able to let go and not get angry, không có giận, okay? Then you see its emptiness. Then you have what? Lúc đó quý vị có cái gì? Enlightenment. No. Pay for an hour. Không tin không? Wisdom. Trí huệ. Wisdom is to be able to see it as empty. Quý vị có trí huệ, quý vị có thấy nó là không. You cannot see it's empty because you have no wisdom. Quý vị chưa thấy không được, có nghĩa quý vị chưa có trí huệ. What does it mean? Có nghĩa là sao? What does it mean? If you have wisdom, nếu quý vị có trí huệ đó, okay, you're able to let go. Quý vị có trí huệ, quý vị có thể xả được.
When you don't have wisdom, you told that no, you told that it's empty. You say no, it's not empty. What are you talking about? Quý vị có trí huệ mà được nói, được dạy rằng cái đó là không, quý vị xả được ngay lập tức. Một quý vị không có trí huệ đó, ok, thì nói không đó, quý vị không tin. And that's why Buddhism is not meant to be understood. Thành ra quý vị biết không, cái Phật giáo không phải để mà hiểu. Phật giáo là phải làm mới thấy được. In Buddhism, you have to drop it before you see. Quý vị phải làm mới thấy được. Nhắc lại. Đừng có hiểu. Không hiểu không được. There's no way for you to understand. Because you're understanding, you're only understanding in your dream. Lúc quý vị hiểu, quý vị nó còn mơ. Thì hiểu làm cái gì? You have to wake up. Quý vị phải thức tỉnh. It's not about understanding. Phật giáo không phải để mà hiểu. Phật giáo để mà thức tỉnh. Buddhism is not for you to understand. Buddhism for you to wake up from your dream. Phải làm cái gì để thức tỉnh? You have to do something to wake up. Then you see it's empty. Đó quý vị thấy được cái không. Okay? Meaning that you're able to drop. Lúc mà quý vị thấy cái không, quý vị xả được. Quý vị không thấy không, quý vị xả được. When you cannot drop, that means you cannot see it's empty. That's the bottom line. Cuối cùng Phật giáo dừng nó hơn. Cái cửa không này là cái người mà thấy được cái không là cái người có thể xả được. So ultimately in Buddhism, when you have wisdom, then you're able to drop it. Then you see it's empty. Quý vị có trí huệ thì quý vị có thể xả được và quý vị lúc đó thấy nó là không. Yes, Sarah. So the process of dropping is meditation and all the other practice we do, like reciting mantra and all that? How do you drop? Through meditation. Mình xả bằng cách nào? Thiền. Yes. Meditation helps you to drop. Cái thiền giúp quý vị xả. Okay. What else? Làm sao nữa? Reading sutra, đọc kinh. Yes, it would help you drop. Listening to lecture, nghe giảng kinh cũng xả được. Okay. In fact, listening to sutra lectures is actually helps you drop a lot quicker. Thực ra nghe giảng kinh nó xả lẹ hơn, tại vì cái vị được thấy cái chấp trước của mình, because you have a chance to see your attachment. It's being pointed out to you. Có người chỉ quý vị thấy cái chấp trước của mình. The reason we cannot let go is because we don't know what to let go. Quý vị xả không được tại không biết xả cái gì. Right, Kim Điền? You talk about attachment, but there's so many things we attach to. Mình có rất nhiều cái chấp trước. Biết xả cái nào bây giờ? Which one do we let go? Okay? So sutra lectures are the one designed for you to drop the attachments that is making you stuck. Cái lời buổi giảng là những cái buổi mà cái cơ hội để cho quý vị thấy cái chỗ chấp trước của mình, biết đang bị kẹt chỗ nào. So for example, ví dụ in the Buddha's time, thời Đức Phật còn tại thế đó, when the Buddha is in the world, he could say one sentence to his disciples, nói một câu đệ tử giác ngộ lên tới his disciple. One hears one of his sentences and he becomes enlightened. The disciple becomes enlightened. Đệ tử giác ngộ ngay lập tức. Why is that? He's able to let go. Đệ tử nghe một cái là xả được. Okay? Then he becomes enlightened instantaneously. Nghe giảng kinh, nghe Đức Phật nói một câu xong, người kia cái đèn nó mở ra một cái là giác ngộ ngay lập tức. So attachment, the letting go is as simple as you drop it. You drop the attachment. Cái xả nó rất giản dị, cái vị xóa bỏ cái chấp trước của mình thôi, nó giản dị như vậy. If you do that, then you become enlightened. Cái vị làm được á, giác ngộ ngay lập tức. You don't need to do chant, không cần phải thiền. Don't need
recite sutra, không cần phải lạy Phật. Don't need to bother with Buddhas, không cần phải tụng kinh. Okay, chỉ cần xả thôi. All you have to do is let go. Chỉ cần xả thôi. Okay, so for example, quý vị nghe một cái, okay, then you say you're able to let go of your attachment to your grandson. Mình thấy mình nghe giảng kinh một cái Mượn Thiên thấy thằng cháu ơi, kệ đó. Then you become you let go, thành mình người mình nhẹ hơn một tí. And that's what people do. The Buddha is so wise that he can tell how to make you drop your attachment and help you become enlightened, just like that. Đức Phật người có trí huệ, ông thầy giỏi như Đức Phật có trí huệ, nói chuyện cái vị giảng kinh cái vị cho quý vị thấy rất khéo léo được cái chấp trước mình chỗ nào. Quý vị thấy một cái, xả một cái là giác ngộ. All you have to do is see your attachment, okay, and you drop it, and you wake up. That's all there is to it. Đức Phật có thể giúp quý vị tỉnh ngộ, tỉnh thức ngay lập tức. Là cái người thầy khác dở hơn không thể nào làm được. Whereas the inferior teachers cannot do that. Okay, the lousy teachers take 11 years and you still not enlightened. Mấy cái thầy dở dạy 11 năm trời cũng vậy thôi, nghe cũng vậy thôi, không bao giờ giác ngộ được hết. Go to the Pure Land. Thầy nói cái gì qua Tây Phương Cực Lạc cái rồi, đừng có phí thì giờ. Don't waste your time. That's all I tell you. Don't waste your time. Go to the Pure Land. Đi qua Tây Phương Cực Lạc đi. Đừng có tin ai hết. Don't believe anyone. Okay. Don't even listen to him. Đừng nghe ông này luôn nữa. You know, I advise all of you to go to the Pure Land. Tất cả mọi người thì khuyên quý vị đi theo phương Cực Lạc. Đừng you know. Yeah. Jin Chiang said, well, I still have 3 houses. Go and sleepy. Go home and sleep. Về nhà ngủ. Okay. And so the bottom line today, we are back on slide 251 ở trang cái tấm 251. Back today to the fact that we angry, we cannot let go of angry because we are not awake yet. Đại khái cái gì mà còn giận là cái gì vẫn còn mê muội, vẫn chưa thức tỉnh. And when you wake up from your dream, then the anger is no longer there. Quý vị chỉ cần nhớ là khi quý vị tỉnh cái giấc mơ này, quý vị vẫn còn trong mơ, quý vị tỉnh giấc mơ này, quý vị sẽ không còn giận. Okay, just away. Okay, nothing to attach to. Quý vị không cần chấp những cái cơn giận làm gì. That's all we have to remember. Okay, giống như vậy, nói là tôi không thấy không được, con mình chấp trước cái này. Similarly, you say you still attached to this, is still attached to that. That means that you haven't opened your wisdom yet. Nói chung quý vị còn chấp vào cái này, chấp vào cái nọ, quý vị vẫn chưa mở cái trí huệ, thành vẫn còn chấp như thế. Okay, it's not something that không cần phải hiểu. Okay, you just have to have faith. Chỉ cần tin thôi. You have to develop the faith that your attachment is nonsense. Quý vị phải hiểu rằng cái chấp trước này nó là vô lý, nó chỉ là cái mê muội, it's only an illusion, nó chỉ là cái ảo tưởng thôi. No need to attach it, không cần phải chấp. Okay, when you have wisdom, it becomes clear to you. Khi quý vị có trí huệ, tự động sẽ xả được. That's all you have to remember. Chỉ cần nhớ như vậy thôi. Yes, sir. Bell has a question. He's going to see if he can ask. He can try to ask it directly. Yes. Bell, you're going to try to ask the question. He can hear you.
Can you hear me? Yes. Master talks about dropping attachments and like it's a sudden thing, but isn't it also a gradual thing? I think attachments are very strong. Dropping all attachments in one time looks like a very big deal. Can it not be a gradual process, just dropping attachment one by one? Very good question. The question, let me paraphrase it, is that when we talk about attachment, and this question is excellent. We talk about dropping attachments, and the question then becomes: we have so many attachments. Do it drop them one by one? Cái vấn đề, cái câu hỏi rất là thông minh. Là nếu thầy giảng là quý vị phải cần biết xả, ok? Mà quý vị tin thầy như vậy là quý vị tập xả, thì câu hỏi tiếp tục là xả nó nhiều cái quá, xả mà phải xả từng cái là sao? Okay, very smart question. Unfortunately, I don't have an answer yet. Đáng tiếc là thầy không có câu trả lời nữa. I will have to wait for text to answer him. What? What's so funny? Yes, you can drop your attachments one by one, or you can gradually lessen your attachment to all things little by little. Like what? Just gradually become less attached to all the things that you're attached No, to. he's looking for specifics, my friend. You're too vague. Specifically, you can drop one attachment at a time. First off, you can drop. You start by dropping attachments to things that you don't like. You forget about those things. And then you drop attachments to things that you're neutral on. Okay, that will take forever. No, that's a technique. That's why it's going to take you forever to wake up. If you do drop one by one, it takes forever. Nếu quý vị mà xả từng cái là quý vị nó tốn thì giờ quá. We don't have time. Because, you remember, we come here, we have so many attachments and you keep on dropping and then you have more attachment. Quý vị xả cái này thì có thêm, khi xả một thì thêm 10. What happened is the truth of the matter of your existence is that you drop one, you actually are creating 10 more attachments as you drop one. Yes? Yes? Mình xả một, mình đã thêm 10 rồi, mà mình xả một cái chưa xong đã thêm 10 cái rồi. That's what happens to us all the time. You drop one, you increase it by 10 already. Every single time. Yes? Therefore, it's not going to work. Vì là như vậy là không có hiệu quả. So what do you do? Okay? My master didn't explain it. Thầy Thiên Hóa chưa giảng cái chuyện này thôi. Can we meditate on that? Can we do chant a little bit? So what do you do? The rule of thumb is this. Okay, there are few ways to speed it up. Có một cái vài chuyện quý vị có thể làm để nó lẹ hơn một tí. Okay, would you like to know? Really? Bỗng nhiên, I feel so tired and sleepy. Sao buồn ngủ dễ sợ. That's the idea. Rule of thumb, okay? Drop what you most attached to. Tập là xả những cái mà mình chấp trước nhiều nhất. See, make faces already. Nhăn mặt ngay lập tức. See what I mean? Once you drop that one thing that you most attached to, you're dropping a whole bunch of things underneath it. Những cái mà quý vị chấp trước nặng nhất á, là ở dưới nó một cái núi ở dưới đó. You drop the top of the mountain. That's what I do. Okay? Mình bỏ cái đỉnh núi. Don't go from the bottom up. I go from top down. Thầy đi từ trên xuống dưới. Just for example, you drop your grandson, cả mình bỏ cháu bên một cái.
Okay, then you don't have to worry about iPads, don't have to worry about cooking. Mình không cần mua iPad, không cần nấu cho nó ăn này, mua áo quần này, Disneyland. You see what I mean? You're free of so many things all at once. Yes, ma'am. How would you separate between dropping and neglecting? What's the difference between dropping and neglecting? It's the same thing. Nó cũng cùng một loại. You ask me as a monk, it's exactly the same thing. Đối với người vô tích sự như chúng tôi đó, nó cũng là một thôi. We are irresponsible. We don't have to worry about those things. Chúng tôi là người trốn tránh rất nhiều mà, xa lánh cuộc đời, đâu cần phải lo những cái chuyện như vậy. We irresponsible by nature. Okay, so what's the difference between dropping and neglect? Thành mình xả với là mình bỏ bê là sao? Nó khác nhau chỗ nào? Yes. Is this something like you're still like, let's say it's a grandson and she's kind of responsible for him in a way, and even if you dropped him, but she still do her duties so that he will be safe and get that, but without so much emotions involved in the process of it? Or is that it's like halfway? Why is it never so difficult? It's never that simple. Không có gì mà nó giản dị như vậy. Can't we just, why can't things be so simple? Không có cuộc đời sao nó giản dị dùm thế? When someone asks you that kind of question, you better not touch it. Mấy người mà hỏi như vậy mình né họ, okay? Because they're gonna point a gun at you and shoot you. You say something wrong. Mấy người như vậy đụng họ phiền lắm. CNJ, remember that. When they ask this emotional question, what's between neglect and dropping? You say, I don't know. That's the only good answer there is. And my next answer is go ask Amitabha Buddha. Okay. When you say dropping and neglect, okay, there is emotions in there. Emotional attachments in there. When we talk about dropping, it's dropping your attachment, meaning your emotional attachments, not your responsibilities. Khi mà nói xả đó, là mình xả cái chấp trước của mình, chứ không phải xả cái trách nhiệm của mình. Cái trách nhiệm mình không thể nói là xả được, mà là trốn tránh trách nhiệm. If you say dropping your responsibility is being irresponsible, it's neglecting your responsibilities. You cannot call it dropping. It's neglecting. But if you drop, it's you dropping the emotional attachment. Okay? So you can fulfill your responsibilities without being emotionally attached. Nói cách khác, quý vị có thể làm tròn trách nhiệm mà không bị chấp trước. Okay, another problem. Người khác có vấn đề. Yes, ma'am. How to cut the emotional attachment? How do you cut the emotional attachment? Okay, then you see that is empty. Cái đó là cái chấp trước về cái tình cảm này là nó không. Easy one. The emotional attachment is nonsense. It's emptiness. Cái chấp trước tình cảm này là cái không. Là cái vị chấp trước và cái không, nó không có, nó thực sự is not there. You attach to him because you still owe him. Mình chấp nó là tại vì mình đang còn nợ nó. When you paid off your debts, you know you can drop it very easily. Một khi mình trả nợ nó xong rồi, xả vứt nó như cái thùng rác. You can throw it away like trash. And that's not neglect, và không phải là bỏ bê. Serious. Does it help? Đồng ý là không đồng ý?
Cô này cô. Thầy ơi, con cái thì sao có cái thùng rác được? She says, how can you look at your children as a garbage can? Đó là tại vì chưa thấy nó không là xả nó dễ lắm. Biết thấy nó không nhưng mà chưa có buông được. Tức là chưa thiệt sự là thấy nó không. Nếu mình chưa buông được có nghĩa mình chưa thấy nó là không. Vì mình còn nợ nó. Dễ sợ lắm. Khi mà cái vị còn nợ nó, cái nghiệp lực nó khiến cái vị không cho phép nhìn nó là không được. Dễ sợ. Mà khi nó tha thứ cái nợ mình rồi đó, mình nhìn nó không, mình vứt nó như thùng rác vậy đó. Vứt thùng rác một cách dễ dàng. I'm telling you, the reason you cannot let go of your children, for example, or your husband, is because you still owe your husband, you still owe your children. Once you have your wisdom, then you're able to drop them just like that. Once you have wisdom, meaning that once you paid off your debts to them, then you can drop them just like that. So part of wisdom is not to run away from your responsibilities. Part of your wisdom is to pay off your debts. Thành cái trí huệ không phải là cái việc trốn tránh trách nhiệm của mình. Trí huệ là mình trả cái nợ của mình mới thấy không được. Can you see that? Wisdom is to be able to pay off your debts. Then you can drop it. Trả nợ xong mình mới xả được. Chưa trả xong xả không được đâu, đừng có tưởng bở. Don't think you can drop it just like that. It's not possible. Because you drop it just like that, you're just running away from your debts. You will still be there. Bỏ nợ, bỏ trốn nợ là chỉ nó nợ vẫn còn như thường. Nó không được. Phải trả cho xong. Buddhism, we have to pay it off. Phật giáo mình đó, khi mà có trí huệ, mình tìm cách mình trả, không có chạy nghe. Case in point. Okay, the Bodhisattva. So why do you think he keep on coming back? Cái vị biết tại sao Bồ Tát cứ trở về lại không? Để trả nợ cho tụi nó, to pay off his debts to them. Is that clear? Yes. No, I'm not done yet. So I'm just talking about one. You go top down. Don't go bottom up. Cái vị xả nó, tập xả từ trên đầu, trên đỉnh và xả xuống. Okay? Now, the problem is that you may not be able to drop there right at the top of the mountain. You go to the next level, next level, next level. You see that? Cái chiến lược là cái gì? Nhiều khi mình xả cái đỉnh núi xả không được, mình xả xuống càng thấp hơn tí, xả thấp hơn tí. But you always go from the top down. Chưa muốn xả từ trên đầu xả xuống, đừng xả dưới thấp, xả lên. Okay, because when you go from the top down, you drop one, you drop actually thousands, hundreds of thousands, millions. Cái vị xả được ở trên đầu á, là cái vị xả cả triệu, thành nó lẻ hơn nhiều. Agree? So far so good. What's another approach? You drop the one that's stopping you, that's making you stuck right now. Xả cái mà nó mình đang bị kẹt. All right? Throw away the ones that are tying you down. You need to sever that. Cái phải chặt cái mà nó cột chân mình lại. Is it clear? You have to sever the one that's tying you down. Phải chặt những cái mà nó đang cột cái chân mình lại. Okay? There's only a few. Nó có một số thôi. Only a few. There are only a few that will tie you down. Có một số nó rất ít mà nó chặn quý vị lại thôi. All right.
So there was a Chan master, có một cái ông thiền sư. He's a great Chan cultivator. Công phu thiền rất là cao. And he dropped everything. He's able to drop everything. Ông thiền sư gì cũng xả được hết. Okay. And so when it's time for him to die, King Yama sent his ghost over. And lúc mà ông sắp chết rồi, Diêm Vương mới sai quỷ tới để mà lấy mạng này. So King Yama sent him over to send a couple ghosts over to escort the Chan master back. Để sai Diêm Vương mới sai 2 con quỷ tới để kẹp nách ông này đem về chầu Diêm Vương. Okay. So the 2 ghosts came and looked for the Chan master. Thì 2 con quỷ tới kiếm ông thiền sư này. And they couldn't find him. Mà kiếm ra. Because he's in Samadhi. Ông này trong cái định. Where when he's in Samadhi, he's invisible. Lúc mà ông nhập cái định này á, công phu cao quá, thành ra con quỷ nó thấy không được. Okay? They couldn't find him. So the 2 ghosts came back and asked King Yama, and they reported King Yama, we couldn't find him. Ông quỷ về báo cáo Diêm Vương nói là cái ông này tìm ra rồi. So King Yama went to his checklist, and ông Diêm Vương mới nhìn qua sổ. That's it. Ông nói là đúng rồi, cái này nè. So go back to his temple, sai ông quỷ tới cái chùa của ông thiền sư này. Xong lấy cái muỗng đó, gõ mấy cái này nè. He said, go and take a spoon and go like this. Rồi tới lấy cái muỗng mà gõ cái bình sứ này mà đang cúng nước. See, and immediately when the ghost did that, the Chan master appeared. How dare you? Ông thiền sư lập tức hiện ra, sao tụi bay dám tới phá tao? And the ghost immediately grabbed him by the arm and brought him back to King Yama. Chụp thiền sư đem về, dẫn về gặp Diêm Vương ngay lập tức. It turns out in King Yama's book, this guy is very attached to his spear vases. Ông Diêm Vương mới biết rằng cái ông thiền sư này chỉ còn chấp trước cái cuối cùng thôi là ông mê mấy cái đầy để mà cúng nước của ông. You see? You see? And that illustrates the fact that if you spot that's what's stopping you, okay, then you can be free from your current environment. Khi mình mà thấy được cái chấp trước của mình đó, thì có thể xả được, thì có thể thoát được. Cái ông thiền sư này chỉ còn chấp cuối cùng là chấp 3 cái bình sứ mà cúng nước vậy thôi, dễ sợ như vậy mà không đắc được giác ngộ, khiếp không? So this Chan master spends his entire life cultivating Chan, and he's still attached finally to one thing left is those pure vases. That's it. He could have become enlightened except for that. And King Yama figured him out. Diêm Vương hiểu được ngay lập tức là chụp mũi này đi luân hồi tiếp. Now he has to revolve the wheel again. Start over again. Bắt đầu lại. Okay? So the point here, let me finish my point. The point here is that you need to detach, drop the things that is tying you down right now. Phải biết nhận ra cái gì mà đang cột chân mình lại. Yes, Sarah. So, Master, for ordinary people, maybe it will be difficult to identify what you're really attached to the most, and especially what's holding on to you. You can't. Now. Ordinary people can't. Look at it. The story of the Chan master is so wise. He dropped everything else except for one thing left. Okay, he still can't see it. Cái người phàm phu mà sao làm được?
Cái mình nghĩ qua ông thiền sư ông giỏi đến độ ông thả hết tất cả, xả hết tất cả rồi, còn một cái cuối cùng không thấy đâu luôn nữa. Only one left, he can't even see it. Mà nhập định á, đến nỗi lúc nhập định á, mà ta gõ một cái là sợ, nó tức chạy ra về bảo vệ cái đục bình. And he is in samadhi, mind you, the invisible samadhi. And yet when someone touches his vases, he goes crazy in his samadhi. Dễ sợ không? That's how heavy the attachment is. Cái chấp trước nó khiếp như vậy đó. Trong định phải chạy ra, phải xuất định để mà bảo vệ cái này. And that's because you don't know what happened to you in samadhi. Tại vì chưa hiểu, ta không hiểu được chuyện xảy ra khi nhập định. Đừng có tưởng bở. Don't think you're free. Okay? So but then you probably could see us, what we're most attached to. So how do you know which one is keeping you back? You could see that, right? You cannot. I mean, you, master. Your good no advisor knows. Yeah. Cái người thiền tri thức thấy được cái đó, cái gì thấy không được. So we should ask you. You can ask all you want, but you won't get any answer. See, Xianjie is a time when we can monetize. I stick with me. I will teach you. His patience, 11 years, I'm beginning to figure it out. Okay, so anyway, so that's another way is you have to trust your good advisor. Thành cái người thiền tri thức nó rất quan trọng. Cái người đó thấy được cái chấp trước cái việc quý vị thấy không được. He can see your attachment, you cannot. Okay, and therefore, when you have a good no advisor, be careful. The way he teaches you is by asking you to do things. He doesn't tell you drop this. Rarely. Okay. Thường người thiền trí thức mà dạy cái gì nó bắt cái gì làm việc. That's how my master teaches me. Ông này ông dạy một cách là bắt thầy làm việc. Không có nói gì hết đó. He doesn't tell me drop this, drop that. 22 năm trời rồi, chưa bao giờ nói thầy mày bỏ cái này cho tao coi. He never, for the last 22 years, he never told me, why don't you drop this? Dear disciple, please drop this. Không bao giờ 22 năm trời, ông chưa bao giờ nói thầy á, trời ơi đệ tử cưng ơi, con xả này giùm thầy được không? He always tells me to do something. Mỗi lần là sai đi làm cái đã. And he asks you to do something I really don't like. Mà sai làm là làm những chuyện mình không thích làm không à? He always asks me to do something I do not like. That's my attachment. I'm beginning to recognize that pattern. Bắt đầu thầy thấy được cái đó. I came in, the first thing he asked me to do, lần đầu tiên thầy vào lập tức á, bắt đi dạy con nít. And until then, as a single, as a lay person, I hate children. Mà lúc còn tại gia là ghét con nít dễ sợ, rất là ghét. To the point it's like hatred, hận thù luôn, không phải là ghét. And then what did he do? He forced me to teach children. Bắt đi dạy con nít trong khung trường. To the point where I became they adore me. Đến độ mà dạy hay, độ nó thích mình còn ghét thêm nữa. The more I hate it, the more I hate it, the more I became popular with the children at the high school. And the more they want to come and learn from me, they tell me, hey, you better take a class with him before you graduate. Take a class with him. Nó đồn nhau, nó nói tụi em mà sắp ra trường hả, phải học một lớp với ông này nghe chưa? Nó đồn như vậy luôn đó. I hate it. Tôi ghét dễ sợ. My entire time at the high school in City TV, I hated it. Tôi ghét dễ sợ. I still do, vẫn ghét như thế. Okay, that's how my master teaches me. Thầy sư phụ thầy dạy như thôi, bắt làm việc thôi, mà làm những cái mình ghét nhất. So that's how he taught me to recognize what's stopping, what's keeping me back is the things I hate. Những cái mình ghét nhất á, không chịu làm á, là cái nó kẹp, nó cột chân mình lại. Okay.
And there's more, but for today, I am. Yes, Abel. What else do you have? He has another question. Yeah, time's up. I know. What? Can you hear me? Yeah. I wanted to ask, dropping attachments doesn't mean not caring anymore, but No, it's not caring. It's you still care. Okay. You care in the sense of compassion. You don't care in the sense of emotional attachment. You care in the sense that you see people suffering. It's very easy for people who practice Mahayana that it's very important for them to care. If you don't care, then it's not Mahayana. Be very careful. It's very good question. If you practice Mahayana, you don't care, you're in big trouble. Ông này ông ngoại cái họa rất là khôn ngoan. Mình xả có nghĩa là mình không có care. What's care in Vietnamese? Không có quan tâm nữa. Mình phải quan tâm, nhưng mình tu mình phải quan tâm. When you practice, you have to care. That's called compassion. That caring is called compassion. Cái quan tâm này là cái quan tâm từ cái lòng từ bi mới có. Còn cái gì mà không có cái quan tâm, quý vị chết ngắt. If you don't care anymore, you but Hinayana. Cái gì mà không quan tâm, quý vị chỉ là tiểu thừa thôi. That's not acceptable. Cái đó không được. You have to care. Okay? Excellent questions. Remind him that, only one hard question each time. Nhắc giùm lần sau mấy câu hỏi mà khó như vậy là học một câu hỏi một lần thôi. Okay, time is up. Thank you, everyone. Now, after this, we have the hands and eyes, and then the three refuges. Mình sẽ có cái thủ nhãn, xong rồi tam quy ngũ giới. All right, thank you.